Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Câu chuyện 206 cơn mưa định mệnh. Trên một ngọn đồi nhỏ ở miền quê nước Pháp, có một thị trấn yên bình tên là Montclair. Thị trấn nổi tiếng với những cánh đồng hoa oải hương trải dài ngút ngàn và những quán cà phê nhỏ ven đường. Một buổi chiều tháng 9, khi mây đen bắt đầu kéo đến, Amélie, cô thợ làm bánh của tiệm Le Giao Bonheur, vội vàng dọn dẹp quán. Cô gái trẻ với mái tóc nâu gợn sóng luôn mơ ước một tình yêu lãng mạn như trong những câu chuyện cổ tích. Ngược lại, Etienne, một họa sĩ lang thang với chiếc mũ phớt và cây cọ vẽ luôn trong tay, không tin vào những điều kỳ diệu. Anh cho rằng cuộc sống là chuỗi ngày thực dụng, chẳng có chỗ cho những giấc mơ lãng mạn. Cơn mưa bất ngờ đổ xuống khi Etienne đang đứng dưới cánh đồng hoa oải hương. Không kịp trú, anh chạy vội vào quán của Amélie. Chiếc chuông cửa len keng báo hiệu một vị khách không mời. Anh ướt như chuột lột, mái tóc bết dính nhưng đôi mắt sáng lên, nhìn quanh căn phòng ấm áp với mùi thơm của bánh táo và quế. Amélie bật cười. Anh có vẻ thích cơn mưa này nhỉ? Etienne nhún vai, cởi chiếc áo khoác ướt sũng. Tôi không thích mưa, nhưng ít nhất nó cũng đưa tôi đến đây. Cả hai bật cười. Cơn mưa bên ngoài càng lúc càng nặng hạt, nhưng bên trong, một cuộc trò chuyện thú vị bắt đầu. Etienne kể về những chuyến đi và những bức tranh của mình, còn Amélie chia sẻ về ước mơ mở một tiệm bánh nổi tiếng. Lần đầu tiên, Etienne cảm thấy cơn mưa không còn phiền toái, nó trở thành một giai điệu êm dịu, làm nền cho cuộc gặp gỡ định mệnh này. Amélie nhìn ra ngoài, mưa vẫn rơi không ngớt. Cô cười tinh nghịch, kéo tay Etienne, nếu anh không thích mưa, thì hãy để tôi dạy anh cách yêu nó. Cô dẫn anh ra ngoài, cả hai nhảy múa giữa cơn mưa. Những vũng nước bắn tung tóe, tiếng cười vang lên giữa cánh đồng hoa oải hương. Etienne ngỡ ngàng, cảm giác như cả thế giới thu nhỏ trong khoảnh khắc ấy, nơi chỉ có anh, Amélie và cơn mưa. Khi mưa ngớt, Etienne nắm tay Amélie, nhìn sâu vào mắt cô. Cảm ơn em, vì đã chỉ cho tôi thấy rằng cuộc sống không phải là chờ đợi cơn bão qua đi, mà là học cách nhảy múa dưới mưa. Bài học cuộc sống sẽ không bao giờ hoàn hảo hay suôn sẻ như chúng ta mong muốn. Nhưng thay vì chờ đợi những khó khăn qua đi, hãy học cách tận hưởng từng khoảnh khắc, ngay cả giữa những thử thách. Hạnh phúc không nằm ở việc tránh né cơn bão, mà ở việc tìm ra niềm vui dù trong hoàn cảnh nào. Câu chuyện 207 bí mật của ánh trăng. Ở một ngôi làng nhỏ nép mình giữa núi rừng Nhật Bản, có một ngôi đền cổ được biết đến với tên gọi Tsukimo, rừng ánh trăng. Người ta kể rằng vào mỗi đêm trăng tròn, ánh trăng chiếu xuống đền sẽ lấp lánh một màu xanh kỳ ảo, như thể mang theo một bí mật sâu xa của vũ trụ. Asuka, một cô gái trẻ đam mê thiên văn học, lớn lên với những câu chuyện về ngôi đền. Nhưng thay vì xem đó như huyền thoại, cô quyết tâm khám phá lý do khoa học đằng sau hiện tượng này. Cô dành cả ngày nghiên cứu sách cổ. Đêm đến lại mang kính viễn vọng ra ngắm bầu trời. Một ngày nọ, khi mặt trăng tròn và sáng nhất, Asuka lên đền để quan sát hiện tượng. Cô không đi một mình. Hiroshi, người bạn thơ ấu của cô, là một người yêu thiên nhiên, đã đi cùng. Hiroshi không tin vào những công thức phức tạp của khoa học. Với anh, vẻ đẹp của thiên nhiên không cần giải thích. Khi ánh trăng bắt đầu tỏa sáng màu xanh nhạt, Asuka chỉ vào những phiến đá quanh đền, giải thích cho Hiroshi rằng đá chứa các khoáng chất phát quang khi ánh sáng trăng chiếu vào ở một góc nhất định. Cô mô tả chi tiết hiện tượng quang học này bằng những từ ngữ khoa học phức tạp. Hiroshi mỉm cười, gật gù, nhưng vẫn thấy xa lạ với lời giải thích ấy. Anh quay sang cô và nói, Asuka, anh không hiểu hết những điều em nói, nhưng khi nhìn ánh trăng này, anh cảm nhận được sự kỳ diệu. Em có thể làm anh hiểu rõ hơn không? Asuka im lặng, nhìn lên ánh trăng. Cô nghĩ một lát rồi nhẹ nhàng nắm tay Hiroshi, dẫn anh đến một vũng nước gần đó. Nhìn xuống nước đi, cô nói. Ánh trăng phản chiếu trong nước cũng đẹp như trên cao, phải không? Nhưng nếu không có nước, chúng ta sẽ không thấy được ánh trăng dưới chân mình.
Khoa học giống như mặt nước này, nó giúp chúng ta hiểu rõ hơn vẻ đẹp của vũ trụ, chứ không phải làm mất đi sự kỳ diệu. Hiroshi nhìn Asuka, đôi mắt sáng lên như vừa được khai sáng. Anh hiểu rồi, khoa học không chỉ là sự thật khô khan, mà là cách để mang sự thật đến gần trái tim con người hơn. Bài học khoa học không chỉ đơn thuần là việc tìm kiếm sự thật hay khám phá hiện tượng, mà còn là hành trình đưa những sự thật đó trở nên dễ hiểu, gần gũi và ý nghĩa hơn với mọi người. Chỉ khi ta biết bài học khoa học không chỉ đơn thuần là việc tìm kiếm sự thật hay khám phá hiện tượng, mà còn là hành trình đưa những sự thật đó trở nên dễ hiểu, gần gũi và ý nghĩa hơn với mọi người. Chỉ khi ta biết cách kết nối khoa học với cảm xúc và cuộc sống, sự thật mới thực sự tỏa sáng. Cách kết nối khoa học với cảm xúc và cuộc sống, sự thật mới thực sự tỏa sáng. Câu chuyện 208 tình yêu và tri thức dưới bóng sồi giữa những đồng cỏ trải dài bất tận của vùng Yorkshire, thư viện nhỏ của làng Asphy nép mình dưới bóng một cây sồi già. Đó không chỉ là nơi chứa sách mà còn là trái tim của ngôi làng, nơi những câu chuyện, tri thức và đôi khi cả những mối tình lặng lẽ nảy nở. Clara, con gái của thợ rèn làng, đến thư viện mỗi chiều. Không phải vì cô cần sách, mà bởi đó là nơi duy nhất cô cảm thấy tự do, thoát khỏi những bổn phận của một cô gái nghèo. Với Clara, tri thức là cánh cửa đến thế giới rộng lớn, nơi những giới hạn về địa vị hay giai cấp không còn ý nghĩa. Edward, chàng quý tộc trẻ tuổi, thừa kế gia sản lớn từ cha mình, cũng thường đến thư viện, nhưng vì một lý do khác. Anh đến để tìm kiếm sự yên tĩnh, tránh xa những lời mời tiệc tùng và ánh mắt dò xét của giới thượng lưu. Nhưng kể từ lần đầu nhìn thấy Clara chăm chú bên một cuốn sách cũ, Edward phát hiện mình không chỉ bị cuốn hút bởi yên bình, mà còn bởi ánh sáng trong đôi mắt cô. Một buổi chiều, Edward ngồi đối diện Clara, đặt một cuốn sách dày cộp lên bàn. Clara, tôi cá là cô không hiểu cuốn này, anh nói, nửa đùa nửa thật. Clara ngước lên, đôi mắt thách thức. Đó là cuốn Nguyên lý toán học của Newton, phải không? Tôi đang đọc chương 2. Có gì khó hiểu đâu. Edward bật cười, không giấu được sự bất ngờ. Cô đúng là người đặc biệt. Nhưng tại sao lại học những thứ này? Số phận của cô chẳng phải là trở thành một người vợ trong làng sao? Clara nhìn anh chằm chằm. Anh nghĩ tri thức chỉ dành cho những người như anh sao? Tôi không học để thay đổi số phận, Edward. Tôi học để hiểu thế giới này. Và ai biết được, có lẽ một ngày nào đó, tri thức sẽ thay đổi cả cuộc đời tôi. Từ hôm đó, Edward bắt đầu tìm cách gần gũi Clara hơn. Họ thảo luận về sách, về những ý tưởng lớn, và cả những mơ ước nhỏ nhoi. Qua những cuộc trò chuyện ấy, Edward dần nhận ra một điều, tri thức không phải là tài sản của riêng giai cấp nào. Vài năm sau, Edward đã đầu tư toàn bộ gia sản để xây dựng một học viện ngay tại Asphy, nơi mọi người, không kể giàu nghèo, đều có thể tiếp cận tri thức. Clara trở thành người điều hành đầu tiên của học viện. Câu chuyện tình yêu của họ không phải là cuộc chạy trốn khỏi thực tế, mà là hành trình cùng nhau thay đổi thực tế ấy. Bài học tri thức không chỉ giúp ta hiểu thế giới, mà còn mở ra con đường để thay đổi nó. Đầu tư vào tri thức không chỉ là khoản đầu tư cho bản thân, mà còn là món quà dành cho cả xã hội. Sức mạnh của nó nằm ở chỗ, dù bạn là ai, tri thức luôn có thể trở thành đôi cánh đưa bạn đến những đỉnh cao mới. Câu chuyện 209 bóng dáng trên sa mạc đỏ giữa lòng sa mạc Simpson mênh mông, nơi đất đỏ trải dài đến chân trời, có một ngôi làng nhỏ với vài chục ngôi nhà cũ kỹ. Người dân sống dựa vào chăn nuôi và những chuyến xe hàng hiếm hoi ngang qua. Ở đó, Clara, một cô gái trẻ với mái tóc vàng óng như nắng, luôn khao khát rời khỏi vùng đất khắc nghiệt này để đến thành phố Melbourne phồn hoa. Liam, chàng trai thợ săn của làng, lại khác. Anh yêu vùng đất cằn cỗi này với tất cả niềm đam mê. Anh luôn nói, sa mạc là bài kiểm tra lớn nhất của cuộc đời. Clara, chỉ cần em học được cách đối mặt với nó, em sẽ thấy nó không còn đáng sợ. Một ngày nọ, cơn bão cát lớn bất ngờ ập đến, quét sạch mọi thứ. Ngôi làng bị cô lập hoàn toàn,
Nguồn nước duy nhất bị lấp kín dưới tầng cát dày. Claude, lần đầu phải đối mặt với cảnh sinh tồn khắc nghiệt, rơi vào hoảng loạn. Liam tìm đến cô với chiếc la bàn cũ kỹ và tấm bản đồ rách. Claude, nếu muốn sống sót, chúng ta phải đến giếng nước cổ cách đây 15 km trước khi mặt trời lên đỉnh. Anh sẽ đi cùng em. Cả hai lên đường trong ánh sáng mờ nhạt của bình minh. Sa mạc không chỉ là một thử thách về thể lực mà còn về tinh thần. Claude, vốn quen với sự an toàn, thấy mình mệt mỏi và chán nản. Cô bật khóc khi đôi giày bị kẹt trong cát, nhưng Liam kéo cô đứng dậy, ánh mắt kiên định. Claude, em phải tin rằng em mạnh mẽ hơn những gì em nghĩ. Đừng để sa mạc thắng em. Claude cắn răng tiếp tục bước đi. Khi mặt trời lên cao, hơi nóng như thiêu đốt mọi thứ. Nhưng Liam luôn ở bên cạnh, kể cho cô nghe những câu chuyện về sa mạc, về cách những loài thực vật nhỏ bé sống sót dưới cát. Những câu chuyện ấy như tiếp thêm sức mạnh cho Claude. Khi họ đến được giếng nước cổ, Claude nhìn thấy hình ảnh phản chiếu của mình trong làn nước trong vắt. Cô nhận ra một điều, con người cô đã thay đổi. Claude không còn là cô gái chỉ biết trốn chạy khó khăn, mà là người có thể đối mặt với chúng. Sau khi cơn bão qua đi, Claude quyết định ở lại làng, cùng Liam xây dựng lại những gì đã mất. Cô nhận ra rằng, đôi khi cuộc sống không cần những ước mơ lớn lao, mà cần lòng dũng cảm để đối mặt với từng thử thách nhỏ. Bài học cuộc đời không tránh khỏi những cơn bão, dù là trên sa mạc hay trong chính tâm hồn ta. Nhưng thử thách không phải là điều lớn nhất. Quan trọng hơn là cách ta đối diện, đứng lên, đối mặt và tìm ra sức mạnh ẩn giấu trong chính mình. Cách ta vượt qua khó khăn chính là điều định hình con người ta. Câu chuyện 210 giấc mơ đêm Giáng sinh. Thị trấn Sopin nằm lặng lẽ giữa những dãy núi phủ đầy tuyết, nơi mọi thứ trở nên kỳ diệu hơn mỗi mùa Noel. Tuy nhiên, với Ethan, một kỹ sư phần mềm trẻ tuổi vừa chuyển đến từ thành phố lớn, kỳ nghỉ lễ không mấy ý nghĩa. Anh đã quen với những dự án căng thẳng, những con số và mã code khô khan. Không khí lễ hội chỉ làm anh nhớ lại cảm giác cô đơn của mình. Cách nhà Ethan không xa, một tiệm sửa chữa đồ điện tử cũ kỹ đang được vận hành bởi Lily, một cô gái trẻ có đôi tay khéo léo và nụ cười ấm áp. Lily nổi tiếng khắp thị trấn vì khả năng hồi sinh những món đồ tưởng chừng đã hỏng hoàn toàn. Một ngày trước Giáng sinh, Ethan mang đến tiệm của Lily một món đồ cổ kỳ lạ, một hộp nhạc gỗ cũ kỹ mà anh tình cờ nhặt được từ chợ đồ cũ. Anh tò mò hỏi, liệu cô có thể sửa được thứ này không? Tôi muốn tặng nó cho một đứa bé ở trung tâm từ thiện. Lily ngắm nghía hộp nhạc, nhận ra rằng không chỉ cơ chế bên trong bị hỏng, mà phần chạm khắc gỗ cũng đã phai màu. Cô mỉm cười, tôi sẽ thử, nhưng sẽ cần sự giúp đỡ của anh. Tôi nghe nói anh là một kỹ sư phần mềm. Biết đâu tài năng của anh sẽ hữu ích. Ethan bật cười, một hộp nhạc cũ chẳng cần đến mã code đâu, Lily. Lily chỉ vào phần động cơ, ai bảo thế? Nếu chúng ta thêm một mạch điều khiển nhỏ, hộp nhạc này có thể chơi được nhiều giai điệu hơn thay vì chỉ một bài cũ kỹ. Hai người cùng nhau làm việc suốt đêm. Lily sửa phần cơ khí và trang trí lại hộp nhạc, trong khi Ethan lập trình mạch để điều chỉnh các bài nhạc. Dưới ánh đèn ấm áp, họ trò chuyện về công việc, ước mơ, và cả những điều họ từng từ bỏ vì cho rằng không thực tế. Khi hộp nhạc hoàn thành, Ethan thử nhấn nút. Âm nhạc vang lên, những giai điệu nhẹ nhàng hòa quyện với ánh sáng phát ra từ những bóng đèn nhỏ mà Lily khéo léo gắn thêm. Ethan nhìn hộp nhạc, lòng tràn ngập niềm vui mà anh không thể diễn tả. Lily, em đã dạy anh rằng sự sáng tạo không chỉ nằm trong phần mềm hay kỹ thuật. Đó còn là việc kết hợp những điều giản dị nhất để tạo ra phép màu. Sáng hôm sau, khi hộp nhạc được trao tặng cho lũ trẻ ở trung tâm từ thiện, những ánh mắt lấp lánh niềm vui đã thay đổi Ethan. Anh quyết định kết hợp công việc kỹ thuật của mình với những ý tưởng sáng tạo nhỏ bé, giống như cách Lily đã làm. Bài học sáng tạo không có giới hạn dù trong lĩnh vực kỹ thuật, nghệ thuật hay cuộc sống hàng ngày. Điều quan trọng là biết cách nhìn mọi thứ từ một góc độ khác và không bao giờ chấp nhận điều gì là không thể.
Chính sự kết hợp giữa niềm đam mê và tinh thần sáng tạo sẽ giúp ta biến điều bình thường thành phi thường. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.